Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Gen Z Truyền. Đây là chương trình nơi chúng mình mời những Gen Z nổi bật đến và tụi mình sẽ mượn những lá bài tarot để mọi người kể những cái câu chuyện về tính cách nè, sự nghiệp và cả tình duyên nữa. Và khách mời ngày hôm nay của chúng ta là một người hơi lạ. Người lạ ơi. Hello mọi người, mình là Cam và ngày hôm nay thì Orange rất là vui khi mà được gặp mặt tại Gen Z Truyền ngày hôm nay. Mai đang khá là tò mò về tính cách của chị Cam, cho nên là mình thử để những lá bài nói hộ xem là tính cách của chị Cam như thế nào nha. Chị Cam nhận xét mình là bản thân mình là một người như thế nào? Chị cảm thấy chị là người kiên nhẫn. Nóng tính thì cũng đôi lúc thôi, không nóng tính hoài. Tình cảm thì chắc là cũng rất là tình cảm. Mình thử bóc một lá bài xem là những cái gì chị nhận xét về bản thân mình có đúng không? Một lá là đúng không? Đúng rồi, một lá thôi. Lá này đi. Three of Pentacles hả? Chị Cam có phải là một người kiểu hay bị confused á, tức là kiểu hay bị hoang mang á, hay bị lạc lối không? Chị nghĩ là trong sự nghiệp có một khoảng thời gian chị rất là lạc lối, kiểu như là chị bị mất cái điểm tựa. Mọi thứ đang rất là smooth, rất là nhẹ nhàng và rất là trơn tru, cho tới một cái lúc mà mình nhận ra một cái sự thật á, xong rồi mọi thứ nó gãy liền lúc đó, và chị cảm thấy là mình không thể tin những cái người xung quanh mình được nữa. Lúc đó là thật sự là cảm thấy mất chỗ dựa, mất phương hướng, và phải mất 1-2 năm để mà mình thật sự tìm lại được cái lòng tin của mình, cũng như là tìm lại được cái chỗ dựa vững chắc để mà mình đi tiếp. Thì cái lúc mà mất niềm tin như vậy á, thì chị làm sao để chị có lại niềm tin? Lúc trước thì chị hay cưỡng cầu, chị luôn luôn đặt ra cái yêu cầu là một cái mối quan hệ với người này người kia nó phải có những cái tiêu chí này, người này phải làm cái này cho mình phải làm được cái này cho người kia. Nhưng mà sau nhiều chuyện xảy ra thì chị cảm thấy là mình có thể làm được hết tất cả các tiêu chí đó, nhưng mà mình không thể yêu cầu, không thể bắt người ta làm được tất cả các tiêu chí mà mình đưa ra cho người ta được. Và nhiều khi mình thương người ta nhiều, nhưng mà mình cũng không thể bắt ép người ta là thương mình nhiều như mình nghĩ là mình nên được yêu. Cuối cùng là chị thả trôi thôi, chị để cho mọi thứ nó tự nhiên, và cái mối quan hệ nào nó còn cái sức mà nó ở lại thì nó sẽ ở lại. Gần đây mình có xem một cái buổi TEDx của chị Cam, thì chị Cam có nói cái vấn đề là hồi trước chị Cam là một người mà ít khi nào cảm thấy bản thân đủ, cứ thấy là mình làm được cái này rồi thì lại người ta lại nói tới mình là mình nên làm cái kia, và mình lại cố gắng. Tới lúc nào chị Cam nhận ra là không bao giờ là đủ? Gần đây thôi, tức là lúc mà chị cảm thấy là chị có khá thành tựu trong nghề nghiệp, chị bắt đầu cảm nhận là mình hơi ế nhỉ, mình nên có tiền nhưng mà mình hơi ế nhỉ, mình nên có bồ không nhỉ. Nhưng mà khi mà chị có người yêu rồi thì chị lại cảm thấy là sự nghiệp của mình rất hơi chững lại nhỉ, mình có cần thêm nhiều thành tựu nhỉ. Nhưng mà tới một lúc chị cảm thấy là hai cái đó khó có thể nào mà nó cân bằng được. Cuộc sống ai cũng phải có một cái sự chọn lựa, cho nên là cuối cùng là chị cảm thấy là mình hơi tham lam quá thì phải. Mình đang muốn mọi thứ nó đều đủ đầy, nhưng mà cuộc đời mà nó đâu có thể cho mình hết được. Mà có cái khoảnh khắc nào mà khiến cho chị nhận ra là mình không còn cách nào khác ngoài việc mình phải cố gắng kiểu hài lòng, và mình phải cố gắng hài lòng với cái chuyện mà cái đỉnh cao của cái sự đủ là mình sẽ không bao giờ tới cái đỉnh cao đó chưa? Cái đỉnh cao thì chị nghĩ là đó không nên, duy nhất là cái đỉnh cao về cái khả năng của con người thì chị lại không nghĩ là mình nên cảm thấy đủ, tại vì nó sẽ làm cho mình cảm thấy bị lười, và chị không nghĩ là khả năng của con người nên bị giới hạn như vậy. Nhưng mà có một cái mà chị nên cảm thấy là mình nên cảm thấy thỏa mãn, đó là cái cuộc sống độc thân của mình. Em biết không, người ta ế, người ta hay lúc nào cũng đi cầu duyên, cầu đông cầu tây, cầu bắc vô nam, cầu có bồ. Nhưng mà tới một lúc chị cảm thấy là có bao giờ mình thật sự mình hài lòng và mình ổn khi mình ở một mình hay không? Thì chị nhận ra là chị chưa bao giờ như vậy. Mình muốn có người yêu, mình muốn có người này người nọ, mình muốn thích người này, mình muốn người kia thích mình, để cho mình có cái cảm giác là mình có cái sự yêu thương. Nhưng mà chị nhận ra là bản thân chị chưa có thương mình. Chị muốn có một cái người để mà quan tâm chăm sóc mình, và có người để mình quan tâm chăm sóc họ. Nhưng mà cuối cùng chị nghĩ lại là mình cần người ta không á, mình có thật sự cần hay không. Chị trong cái quá trình mà mình đi cầu duyên quá nhiều như vậy,
cũng là nhờ tarot nè, nhờ những cái lúc mà chị xem trả bài chung á, thì em có để ý là hay có những cái câu là hãy nhìn vào đứa trẻ bên trong không? Đúng rồi. Hãy nuôi dưỡng bên trong tâm hồn của mình không? Những cái câu đó chị chưa nghe bao giờ hết. Từ cái lúc mà chị đi theo con đường tâm linh chị mới nghe được, và chị cảm thấy là cũng đúng ha. Trước giờ là mình chưa bao giờ thực sự lắng nghe bản thân của mình hết á. Mình luôn luôn nghĩ là mình chưa đủ đẹp cho nên là người ta không có thích mình, người ta không những cái người mà mình muốn người ta không có theo đuổi mình. Nhưng mà nhìn kỹ lại thực sự là sáng sớm đã uống đủ mấy cốc nước chưa, rồi mình đã thực sự đi tập gym để mà cho cơ thể khỏe hơn chưa, có thực sự ăn uống đủ giờ đủ giấc chưa, kiểu như vậy. Chưa bao giờ chị làm những cái điều đó thật sự một cách nghiêm túc hết. Thì tới gần đây chị mới bắt đầu cái guồng là thực sự là phải chăm sóc bản thân mình, thực sự coi bên trong mình là một cái đứa trẻ nó đang lớn, để mà mình chăm bẵm nó, mình nuôi dưỡng nó, mình cưng chiều nó. Nói chung là viết bài khi em lớn nhưng mà thật ra là vẫn chưa lớn, vẫn còn là một đứa trẻ, đúng không? Mình thật ra mình khá là tò mò về cái chặng đường sự nghiệp của chị Cam. Tại vì hồi nãy chị Cam có kêu là tự nhiên cảm thấy bản thân sự nghiệp đang chững lại. Nhưng mà thật ra mình không cảm thấy như vậy á. Tại mình thấy là khi em lớn nằm trong top những bài được nghe nhiều nhất của Spotify năm 2021. Không biết tại sao chị Cam lại nghĩ là sự nghiệp mình đang chững lại nữa. Không phải là chững lại mà là xem báo đài thì chắc là cũng biết là đó, một cái khoảng thời gian như vậy thì mình nghĩ là mọi người nghĩ là chắc là Cam mà xong rồi, tàn đời rồi, không làm nghề tiếp được nữa. Thì lúc đó mình thật sự cũng đã nghĩ như vậy đó. Mọi người nói quá nhiều đi và mình để những cái lời đó nói đó nó vào trong đầu của mình thật, và mình bắt đầu tin. Mất khoảng 1 năm mấy để mà mình thật sự là mình bắt đầu tin vào những cái gì mình đang làm nó thật sự đang có kết quả, đang khởi sắc lại. Có thể mình đang có những bài hát do mình sáng tác và mọi người cũng có rất nhiều người nghe. Và mình thử bóc một lá bài để xem là bài tarot nói gì về chuyện sự nghiệp của chị Cam ha. Chị Cam cung Bảo Bình là cung khí á mọi người, cho nên là nghĩ nhiều. Nghĩ nhiều, với lại là kiểu đôi khi sẽ hơi bị lạc lối, giống như hồi nãy mình nói tính cách đó. Kiểu thấy người ta nói vậy xong kiểu là hay là mình làm chuyện này đi, và làm sao để mình bớt đi cái sự khí trong người đấy. Để bóc đi ra nói ha. Đây đi. Lá này là Queen of Wands. Chị Cam trong sự nghiệp là một người rất là biết mình muốn gì á, và kiểu chị Cam sẽ đấu tranh hết mình. Nhưng mà hồi trước mình có được nghe một câu chuyện là đáng lẽ hồi xưa á, nếu mà vũ trụ đưa đẩy thì đáng lẽ là chị Cam bây giờ là nhà văn hay là nhà báo gì rồi, nhưng mà tự nhiên nó lại rẽ hướng và chị Cam trở thành ca sĩ. Rốt cuộc là tại sao nó lại có cái sự rẽ hướng đó vậy? Ngày xưa thì là cái năng khiếu về viết, năng khiếu về anh văn cũng như năng khiếu về ca hát nó đều bằng nhau. Mỗi cái mình đều làm một cách bình thường, cách tự nhiên thôi, và mình không nghĩ cái nào nó sẽ phát triển thành nghề hết. Viết văn cũng là viết lén, viết trong cái máy ở nhà, cọc cái CPU hồi đó còn ngồi với bàn mà xong rồi cũng để đó thôi, mình đọc thôi, cũng đâu có cho ai đọc đâu. Biết tiếng Anh thì mình cũng nghĩ là học thì nó là một cái ngôn ngữ, nó giúp cho cái chuyện giao tiếp của mình nó dễ dàng hơn thôi. Còn về ca hát thì thật sự là đó là một cái, nó là một cái năng khiếu mà coi như là mình giấu nhẹm nhất trong 3 cái năng khiếu. Tại vì sao? Là mình bị xấu hổ. Ở nhà mình rất là có ít cái sự riêng tư. Lúc nào ở trong phòng thì mình cũng không được đóng cửa phòng, lúc nào cũng phải mở cửa hết, cho nên là rất là ngại hát. Kiểu mình canh ba mẹ mình đi ra ngoài hết rồi đó thì mình mới ở nhà mình hát. Nhưng mà một khi mà ba mẹ bước vô rồi là mình sẽ nín mình sẽ không hát nữa. Cái tư tưởng người lớn lúc trước thì cũng không có thật sự là ủng hộ cái chuyện đi hát, cho nên là mình nghĩ là đây là một cái mà mình sẽ chỉ làm trong lén lút, một cái gọi là guilty pleasure, đó là mình làm lén lén mình thấy vui thôi. Nhưng mà sau đó thì nó càng ngày nó càng lớn hơn. Cái chuyện viết hay là cái chuyện tiếng Anh hay chuyện giảng dạy tiếng Anh đi, nếu như mà mình thực sự có thêm nhiều năng lượng hơn, có thêm nhiều thời gian hơn, mình nghĩ là mình vẫn hoàn toàn có thể theo đuổi nó. Nhưng mà tại sức mình có hạn cho nên là mình lỡ theo ca hát rồi thì mình theo luôn. Nhưng mà khoảnh khắc nào mà chị Cam xác định là việc mà tôi đi ca hát và tôi làm ca sĩ nó là một cái mà tôi sẽ theo đuổi nó? Đó là cái lúc mà chị đọc một cái cuốn tạp chí của ba chị. Nói chung là ngày xưa là ba chị làm dịch thuật, dịch tiếng Anh qua tiếng Việt á, thì là ba chị có dịch những cái cuốn tạp chí về âm nhạc.
Thì cái năm đó chị còn nhỏ xíu thì là cái tờ báo đó nó có cái bài báo viết về Britney Spears. Britney đang rất là nổi và đang kiểu là công chúa nhạc pop á. Xong rồi mình đọc những cái bài báo đó và mình thấy là mình kiểu rất là muốn có một cái cuộc đời như thế. Em biết là chị ngày xưa chị còn nhỏ, chị rất là thích bắt chước, kể cả là chị đọc sách, đọc truyện gì đó thì chị sẽ bắt đầu chị bắt chước, chị sẽ ngồi viết một cái cuốn sách, cuốn truyện của chị, hoặc là chị đọc một cái cuốn sách giáo khoa, chị sẽ tự viết một cái cuốn sách giáo khoa của chị luôn về một cái chủ đề mà chị không biết gì hết, ví dụ như cuốn sách khảo cổ xong rồi chị ghi bài 1, xong rồi hướng dẫn gì đó, nhưng mà không có ý nghĩa gì đó, nó nhảm nhảm thôi, nhưng mà đó chị bắt chước. Chị đọc cái cuốn tạp chí đó chị cũng bắt chước, chị viết một cái bài báo về chị. Trời ơi, một cái bài báo về chị, xong rồi chị ghi là cô này là ca sĩ đang đứng hàng top nè, rồi cô này đăng cặp với cô sao hàng A gì đó, và có một bài hát đang đứng top một bảng xếp hạng hàng mấy chục tuần. Nhưng mà em biết không, có một cái gọi là manifest. Chị không biết, hồi nhỏ chị không biết, nhưng mà chị đã vô tình manifest nói em ạ. Và sau này nó thành sự thật. Chị thật sự đã có những bài hát no one. Nói chung là manifest là mình tìm cách mình thu hút năng lượng vũ trụ của mọi người, nó gọi là sao ta, định luật hấp dẫn, luật hấp dẫn. Nói chung là mình suy nghĩ như thế nào thì vũ trụ sẽ đem đến cái thứ mà mình muốn như vậy. Ca khúc đầu tiên của chị là Trà Sữa với bạn Đinh Nho Khoa. Tại sao lại có cái khúc đó, và cái ca khúc tiếp theo mà nó khiến Cam trở thành một trong những cái ca sĩ mà kiểu được nhiều người biết đến là Người Lạ Ơi nữa. Cái điểm bắt đầu của hai ca khúc này nó như thế nào? Để trở thành một cô ca sĩ trong cái bài báo mà chị tự viết, nó phải có một cái lộ trình. Tầm lúc mà chị 16, 17 tuổi, lúc đó là những cái cuộc thi tài năng nó đang nổi lên rất là nhiều. Thì chị cảm thấy con đường để đến tới cái danh vọng mà nhanh nhất đó là mình tham gia những cuộc thi đó. Và chị tham gia rất nhiều cuộc thi. Những cái cuộc thi thực ra nó cũng không có cái tuổi thọ nó dài quá, tầm 2-3 năm mà nó lại hạ nhiệt. Thì lúc đó là chị lại tìm kiếm cơ hội ở những chỗ khác, những cái quán cà phê, những cái quán bar, những cái quán acoustic. Chị tới đó chị hát, chị hy vọng rằng một ngày nào đó người ta sẽ nhận ra cái tài năng của chị, nhưng mà cũng chưa. Chị lăn lộn tầm vài năm nữa thì có một cái lời mời của một nhạc sĩ, nhiều nhạc sĩ người ta kêu chị hát demo cho họ. Cái demo Người Lạ Ơi mới được trao cho chị để mà chị thực sự là chị hát bài đó thành official, thì mới trở thành là một bài hát mà chị debut với cái tên Orange. Trước đó thì là chị hoạt động indie, tức là chị làm với bé Nho, một cái bé em, chị tạo thành một cái nhóm song ca indie tên là Quýt và Nho, và cho ra đời bài hát Trà Sữa. Thì thật sự là bài hát đó cũng khá là trộm vía, đó là ngày xưa thì lúc mà ra thì cũng khá là được yêu thích. Thì trong suốt cái khoảng thời gian mà 2-3 năm là cứ liên tục đi hát indie rồi này nọ, rồi kiểu cũng không được nhiều người biết đến á, Cam có bao giờ nghĩ là cái con đường này nó không phù hợp với mình phải bỏ đi thôi? Chị cũng ráng á. Mẹ chị lúc nào cũng la chị là tại sao không tìm một cái backup plan cho mình, một cái phương án B. Thì chị cũng đã cố gắng là đi làm giáo viên tiếng Anh, để mà thôi thì sau này nếu như mà không làm ca sĩ được thì mở một cái trung tâm dạy tiếng Anh. Chị cũng đã đi thử dạy trial cho vài người á, nhưng mà chị cảm thấy là nếu như mà bây giờ chị làm giáo viên Anh văn, chị sẽ bị phốt. Tại sao? Đánh học sinh. Tại vì cái tính chị nó rất là cọc. Nếu như mà chị cảm thấy là cái tính của chị mà làm giáo viên á là chị sẽ cãi nhau với học sinh, mà như vậy là điều không nên. Cho nên là thôi, rất may là chị đã không làm giáo viên em ạ. Thì mình phải có cái gì đó rồi để mình làm niềm tin là sẽ có một cái ngày mai tươi sáng mà nơi tôi có thể trở thành một ca sĩ nổi tiếng, đúng không? Nhưng mà trong cái khoảng thời gian đó thì khoảng thời gian 2-3 năm lận mà nó cũng dài, nhất là đối với một người trẻ nữa. Người trẻ thường thường thiếu kiên nhẫn, thì chị làm sao để giữ được cái sự kiên nhẫn đấy? Chị cũng không biết nữa, chị cảm thấy chị có một sự kiên nhẫn phi thường. Rất kiên nhẫn với con đường của mình đi. Bởi vì chị cảm thấy chị tin là sẽ có rất nhiều người cảm thấy thiếu khi mà không nghe được giọng hát của mình. Nếu như mình không đi hát thì đó sẽ là một sự thiếu thốn đối với mọi người. Không biết như vậy có là tự cao hay không, nhưng mà chị nghĩ vậy đó. Cho nên là chị đã quyết tâm để mà chị bước vào trong cái nghề này dù nó khó khăn đến cỡ nào. Bởi vì chị muốn là một phần của nó, cùng với nền âm nhạc này nó lớn lên, nó đi qua những cái sự đổi thay, cả sự đào thải.
để mà nó đến được một cái mức nào đó. Chị mong muốn là sau này khi tầm 20-30 năm nữa chị vẫn làm âm nhạc, dù ở vị trí nào, không còn làm ca sĩ thì chị vẫn sẽ làm âm nhạc ở một cái vị trí nào khác. Nhưng mà người làm nghệ thuật đôi khi người ta sẽ bị cái việc mà người ta bị sợ cái tác phẩm mới của người ta, tại vì sợ nó sẽ không thành công như tác phẩm cũ nè, có rất là nhiều cái áp lực như vậy, và cái sự so sánh tác phẩm của bản thân mình với tác phẩm của người khác nữa. Chị làm sao để vượt qua những cái nỗi sợ như vậy? Chị đâu có vượt qua đâu. Chị nhảy xuống vực luôn em. Chị không bao giờ chị cảm thấy là bớt sợ. Luôn luôn mỗi lần mà ra sản phẩm chị luôn sợ, tại vì đó là tiền, đó là công sức, đó là hy vọng, đó là rất là nhiều cái công việc của rất là nhiều người góp vô, chứ không phải của một mình chị, có những người giúp chị, cái ekip của chị nữa. Cho nên là chị cảm thấy là luôn luôn phải làm tốt, và nếu như mà không làm tốt thì thật sự chị sẽ rất buồn. Nếu chị nói chị không buồn là chị nói dối. Chỉ có là mình có còn đủ kiên nhẫn hay là đủ cái động lực để mà mình cố gắng mình làm tốt hơn, mình bớt tệ hơn lần sau, chứ không thể nào nói là mỗi lần ra sản phẩm rồi ra chơi vậy thôi, xong rồi không có một cái kỳ vọng nào cho nó, thì thật sự là cũng không kỳ vọng là nói dối. Khoảng thời gian mà Cam có kể là Cam cũng khá hoang mang trong cái chặng đường sự nghiệp á, khoảng 1 năm rưỡi trước khi em lớn ra mắt, đúng không? Suốt cái khoảng thời gian đó Cam đã suy nghĩ gì? Cam có bao giờ nghĩ là mình sẽ bỏ không? Sau khi chị ra khỏi công ty cũ, chị đã có một cái tuyên bố với bản thân, chị sẽ chăm 1 năm cho bản thân mình để cố gắng. Nếu như sau 1 năm mà không có cái gì, thì không có một cái khởi sắc gì thì thôi, coi như là không đi hát nữa. Thì may mắn là sau 1 năm thì chị đã có Khi Em Lớn, cho nên là chị không bỏ. Khi Em Lớn là tốn khoảng thời gian bao lâu để sáng tác? Tốn khoảng thời gian bao lâu? Cũng lâu á, cũng tại vì cái bài hát Khi Em Lớn là chị viết vào cái đợt nghỉ dịch đầu tiên luôn, 2020 trong vòng 10 phút. Bây giờ thì tình hình dịch thì nó cũng, chị cảm thấy là nó bình thường hóa đi rồi, chứ trước đó thì nó là một cái gì đó rất là nghiêm trọng, rất là to lớn. Mọi người không thể ra khỏi nhà, mọi người có những người mất đi người thân, và mọi thứ rất là nghiêm trọng. Và lúc đó là chị đang không có ở với người thân nữa, chị đang ở một mình và còn giãn cách xã hội, cho nên là không được gặp mọi người. Vừa ra khỏi công ty cũ rồi xong rồi dịch, cho nên là không đi diễn gì, không có một đồng cắt nào trong người cả. Thì lúc đó rất là cô đơn và rất là tủi thân á. Chị đặt bút viết bài Khi Em Lớn chỉ trong vòng 10 phút, tại vì nó basically nó là tóm tắt cuộc đời, cái đoạn đó của cuộc đời chị luôn. Có khóc không chị? Chị không khóc. Chị để chị nhớ coi, chị chưa bao giờ khóc khi diễn Khi Em Lớn, cũng như là trong cái quá trình làm Khi Em Lớn chị chưa bao giờ khóc. Lúc quay MV khóc, nhưng mà lúc đó diễn chứ không có phải khóc. Không, lúc đó là diễn với cái tâm thế là mình đang chửi lộn với người yêu. Tại vì lúc đó là đạo diễn đang gọi là vào cái tâm lý cho mình là em đang rất là giận người yêu, em đang chửi nhau với người yêu, và em hãy chửi người yêu của em đi, em vừa la em vừa hát em vừa khóc đi. Nhưng mà đó không phải là cái tâm trạng khi mà chị viết Khi Em Lớn. Khi Em Lớn chị buồn nhiều thứ hơn là về tình yêu, chưa bao giờ chị khóc về Khi Em Lớn. Bởi vì chị cảm thấy là nó viết xong bài hát đó thì nó như là đóng một cái chương sách lại, thì không có việc gì mình phải quay lại nhìn lại nó và khóc. Cái sự buồn nhất cũng như sự vui nhất của cái việc lớn lên là gì? Vui nhất là mình được theo đuổi những cái hoài bão của mình. Mình càng lớn thì mình sẽ càng có nhiều kinh nghiệm, có nhiều thứ kinh tế, rồi cả cái sức lực của mình để mà mình theo đuổi đam mê. Mình còn có quyền được sai nữa, mình được quyền vấp ngã, được trải nghiệm, được làm đủ thứ. Nhưng mà khi mà mình lớn lên thì cũng có một cái điều buồn, đó là mình dần dần mình cảm thấy là mình không còn vui nữa. Buồn tại vì không còn vui nữa. Khi mình trải nghiệm qua những cái đó, mình cảm thấy là qua một cái trải nghiệm, qua 2 cái trải nghiệm mà mình lại cảm thấy là mình đã mất dần cái niềm vui. Ví dụ đi, về tình bạn, ai rồi cũng sẽ trải qua những lần không suôn sẻ với bạn bè, đúng không? Thì khi lúc đó là mình lại rút ra được một cái chân lý gì đó cho bản thân mình. Chân lý đó nó đâu có vui đâu, nhưng mà mình phải chấp nhận và mình bước tiếp. Kể cả tình yêu, kể cả gia đình, cả về sức khỏe của bản thân. Cái sự mà mình già đi á, nó là một cái gì đó, nó là một cái điều mình không thể nào cản nổi rồi. Và những cái chua chát đi kèm với nó thì cũng chẳng có cái gì cản nổi được hết.
chỉ có bản thân mình có chấp nhận được nó và bước tiếp hay không thôi, thì đó là cái điều buồn nhất. Ngoài cái cú ngã mà mình đã biết tới trong công việc của Cam á, thì Cam có bao giờ có cái cú ngã đau nào khác không? Và Cam rút ra được chân lý gì sau những cái cú ngã đấy? Mình không biết cái định nghĩa về ngã đau của mình nó có là đau với người khác hay không. Tại vì cái chuyện của mình nhiều khi á, mình nghĩ nó là một cái gì đó nghiêm trọng mà nó kiểu tận thế tới nơi rồi. Nhưng mà có những người khác người ta nhìn vô người thấy ủa vấn đề của mày đâu có gì nghiêm trọng đâu, nhỏ này kỳ vậy, sao mày nghiêm trọng hóa vấn đề lên quá. Những cái chuyện của mình có khi nó rất là nhỏ nhặt thôi, nhưng mà từ những cái chuyện nhỏ nhỏ đó mình lại rút ra được một cái bài học gì đó mà nó gần dần như lại xếp thành một cái ngọn tháp cao, và mình từ đó là mình không thể nào mình đi xuống thấp được nữa, mình chỉ ở trên này thôi. Ví dụ như là về những cái đổ vỡ trong những mối quan hệ đi, thì dần dần á cái tiêu chuẩn về con người về và cái cách mà mình tin tưởng con người ấy, nó dần dần nó cao lên như nè. Khá là buồn á là mình không thể nào bỏ những cái đó đi sau này được nữa. Mình luôn luôn có những cái sự nghi ngờ, cái nghi ngờ nó cứ chất chồng lên như vậy, và nó làm cho mình rất là khó khăn khi mà mình tìm hiểu hay là mình thân thuộc với một ai đó. Mình có vượt qua được chuyện đó không hay là chưa? Chị nghĩ là mình sẽ vượt qua được, tại vì như chị nói khả năng con người mà luôn luôn không có giới hạn. Thì chị nghĩ rằng nếu như mà chị yêu thương bản thân được, mình yêu thương bản thân đủ, thì mình đâu cần người khác thương. Thì người ta như thế nào, người ta có đối xử với mình như thế nào, mình cũng sẽ xem nó là một cái điều rất là nhẹ nhàng. Sau đây thì mình sẽ đến với tụ bài tình cảm, nhưng mà nó không chỉ là về tình cảm gia đình hay là tình cảm bạn bè, mà nó còn có một cái mà Mai rất là tò mò là tình cảm đôi lứa của chị Cam như thế nào. Đó là cái mà mình tò mò nhất khi mà mình làm gen di truyền. Mỗi người có một câu chuyện rất là khác nhau. Chị Cam bây giờ đang độc thân hay không? Độc thân nha. Độc thân nha. Viết hoa lên nha. Nếu có sụp nha. Rồi bóc một lá thử. Seven of Cups hả? Chị Cam đánh giá chị Cam trong tình yêu là một người như thế nào? Trong tình yêu, chị là một người mẹ. Chị cảm thấy là chị có thể làm bất cứ điều gì để mà chắc chắn là người kia đang đủ đầy á. Cái điều đó có khiến cho mình cảm thấy mình dần dần mình mất năng lượng, mình thiếu? Có. Chị cảm thấy là chị bị lặp lại cái dòng lặp đó hoài luôn á. Mình cảm thấy là người kia có gì đó sai sai và không, gọi là red flag đó, đèn cờ đỏ đó. Thôi thấy vậy thì mình không thấy hợp sống của mình thì mình bước đi. Không, chị từ chối cái chuyện chị bước đi. Chị ở lại, chị cố gắng thay đổi người ta, chị cố gắng đắp cho người ta thiếu đó, chị đắp, không sao, không làm được cái gì tôi làm. Chị đắp vô, chị đắp dần dần như vậy á, người ta thấy là gì cũng đưa cho người ta làm, cho người ta hết rồi, cái gì cũng được làm sẵn rồi. Và cái chuyện mà mình yêu thương người ta là cái chuyện đương nhiên, họ không thay đổi. Nhưng mà chị thay đổi. Chị bị thay đổi, chị thay đổi thành một người cáu kỉnh, chị thay đổi thành một người rất là dễ nhạy cảm, suy nghĩ nhiều, bị bận tâm về những chuyện mà đáng lẽ ra là chị không nên bận tâm. Dần dần chị mất năng lượng, và đó là cái lý do mà những cái mối quan hệ chị nó không kéo dài được. Cũng do chị thôi, chị rất hoài giao thân. Nó gọi là toxic relationship đúng không? Nó là một mối quan hệ mà nó độc hại cho mình. Chị không biết nó có độc hại hay không, nhưng mà chị cảm thấy là bản thân chị ở trong cái mối quan hệ đó chị cũng độc hại. Nó không lành mạnh thôi. Nói chung là mình đã không có tiếp cận với cái mối quan hệ đó một cách đúng đắn. Tại sao mình đã biết nó không tốt dành cho mình rồi nhưng mà mình vẫn kiểu cố gắng níu giữ lấy nó? Mình đang níu giữ lấy cái niềm tin. Chị không có yêu bản thân ấy. Chị từ bỏ mối quan hệ này tức là bản thân chị có gì đó sai rồi. Người ta không chịu được chị có gì đó sai. Thì chắc chắn là chị nghĩ là chắc chắn là người sau sẽ không có người nào mà yêu được tôi với cái tính này hết. Sau khi mà tôi bỏ mối quan hệ này thì sau này tôi sẽ không yêu được ai, không ai yêu được tôi, kiểu gì vậy. Thì quan trọng là cái chuyện chấp nhận bản thân đúng không? Thì cái lá Seven of Cups này á, nhìn thì tưởng là có vẻ đủ hết, nhưng mà thật ra là có cái cup là vòng nguyệt quế nè, có cái cup là châu báu, nhưng mà cũng có cái cup là kiểu quái vật á. Tức là ở bên trong chị Cam có nhiều sự hỗn loạn á. Tức là nhìn bên ngoài thì chị Cam luôn luôn tự nói là mình đủ mà, mình có hết tất cả mọi thứ rồi, tại sao mình phải bận tâm. Nhưng thật ra là kiểu có những cái sự đau khổ mà chị Cam không nhìn nhận nhiều và sâu vào nó. Nhưng mà làm cách nào để chị vượt qua được những cái chuyện như vậy á? Học cách chấp nhận là mình từ bỏ cái mối quan hệ này, nhưng mà nó không phải là chứng tỏ là mình có gì sai, và thật ra chỉ là cái mối quan hệ đang không hợp với mình thôi. Chị mới rất nhiều thời gian, chị đã để cho nó kéo dài quá lâu,
Cho tới một lúc mà nó kết thúc một cách là nó không có được đẹp như là, nhưng mà nếu như mà mình kết thúc sớm hơn á, chị cảm thấy là chị làm cái chuyện rời đi nó không có được tốt đâu. Cái chuyện mà nhìn sâu vào cái sự đau khổ của mình, những cái tổn thương của bản thân mình mà mình không nên dấn thân vào, gần đây chị mới nhìn ra. Xung quanh chị ai cũng nhìn ra hết á, nhưng mà chị không nhìn ra. Chị chọn là không tin. Tại sao mình lại chọn vậy? Khi mà tất cả những người xung quanh bạn đang nói về cái cờ đỏ, những cái red flag, nhưng mà nếu như bây giờ mình đồng ý với người ta là mày đúng rồi, thì có phải là mình đang thừa nhận là bản thân của mình ngu không? Chị không muốn người ta nghĩ mình ngu, cho nên là chị phóng lao rồi, chị phải theo lao luôn. Xong rồi chị chìm xuống vực sâu luôn. Và cuối cùng chị nhận ra là thừa nhận mình ngu chả có gì sai cả. Thà là mình nhận mình ngu rồi có người giúp đỡ cho mình, còn hơn là mình tự chìm rồi không có ai quăng cái phao cho mình. Người ta hay kêu là kiểu tình yêu đôi lứa thì nhiều khi là điểm tựa của mình trong những lúc mà mình mệt mỏi về công việc, trong những khi mà mình hoang mang cuộc sống, đúng không? Nhưng mà mình đã không có cái đó rồi, thì những cái lúc như vậy thì cái điểm tựa của mình là cái gì? Chị tựa vào cái suy nghĩ của chị về gia đình, cái suy nghĩ của chị về những cái người đang tin mình. Bởi vì chị nghĩ rằng là nếu như mà có những lúc chị buồn tới nỗi mà chị nghĩ tới chuyện làm những chuyện rất là xa trái với bản thân, nhưng mà cuối cùng mình nhìn lại là có bà ngoại của mình, có mẹ mình, có ba mình, có em trai của mình, thì họ đâu có xứng đáng phải nhìn thấy mình như thế này. Cả những cái người luôn luôn vẫn vô điều kiện yêu thương mình, luôn luôn là mỗi ngày họ vẫn nhắn tin cho mình, họ vẫn động viên mình bằng những tin nhắn, mặc dù họ không có thân thích gì với mình, họ cũng chưa bao giờ gặp mình ngoài đời, nhưng mà họ vẫn yêu thương mình, gọi mình là thần tượng của họ. Thì mắc cái gì mà mình phải làm những cái điều mà không nên với bản thân, đúng không? Vì những điều đó mà chị cảm thấy là mình không xứng đáng phải biến mất khỏi trái đất này, chị vẫn phải tồn tại. Và nếu như mà người ta thấy cái sự tồn tại của chị là khó chịu, chị sẽ tiếp tục làm cái gai trong mắt họ và sẽ trở thành một người mà những người yêu thương chị sẽ tiếp tục yêu thương. Sau khi em lớn thì chị có cái kế hoạch nào cho cái chặng đường sắp tới chưa? Năm nay thì chị sẽ ra một cái album gồm những cái bài hát mà chị sáng tác, là album đầu tay luôn. Hy vọng rằng là sẽ làm kịp tiến độ để mà ra trong năm nay. Chắc chắn là sẽ có những cái single, những cái MV để mà mở đường cho cái album. Hy vọng rằng là chị có thể làm được một cái đêm nhạc nào đó, một cái buổi hòa nhạc nho nhỏ trong năm nay, cuối năm nay hoặc là năm sau, để mà có thể trình diễn những cái bài hát trong album của mình tới những cái người yêu thích âm nhạc của chị. Chị Cam có một cái đỉnh cao nào trong sự nghiệp làm ca sĩ không? Chị hy vọng rằng chị sẽ có một cái concert làm ở sân vận động Phú Thọ đầy người, một cái album đứng nhất là đâu đó vài tuần, mấy chục tuần. Nhưng mà kiểu mình cố gắng vì cái top 1 có nhiều, mình có bị áp lực nhiều không? Không, chị đâu có cố gắng gì top 1 đâu. Nhưng mà lỡ ước thì ước cái cao nhất, tại vì đâu có gì cao hơn top 1 đúng không em? Đó, cho nên là đó, chị luôn luôn cố gắng là nếu như mà đã được cái thành tích nó tốt thì mình sẽ rất là vui. Còn cái câu chuyện yêu thương bản thân và lắng nghe đứa trẻ bên trong của Cam thì nó đang như thế nào, và Cam hy vọng sắp tới nó sẽ như thế nào? Chị đang nuôi dạy đứa trẻ bên trong của mình như là một người mẹ đàng hoàng mẫu mực. Có những lúc thì đứa trẻ mà nhiều khi lại muốn đua đòi, muốn chạy theo những cái gì đó nó hơi lan man á, hơi giỡn hớt, hơi chơi đùa nhiều, hơi lười biếng, thì mình phải kỷ luật bản thân mình. Và nhiều khi mà mình ép bản thân quá vào cái kỷ luật đó, hoặc là mình làm việc quá sức, hay là mình đang làm những cái chuyện mà mình rõ ràng là mình biết là nó quá sai với bản thân mình, nhưng mà mình vẫn làm vì mong muốn được một cái sự công nhận hay là một cái sự yêu thương từ ai đó, hay là mình đang không lắng nghe đứa trẻ trong bản thân mình, thì mình phải dừng cái điều đó lại. Nếu mà có 3 tính từ để nói về buổi gặp mặt ngày hôm nay thì chị Cam sẽ dùng 3 tính từ như thế nào? Khó gì ta? Để coi. Tỉnh. Nói chuyện ở đây chị tĩnh tâm, thẳng thắn nhìn nhận bản thân. Tinh tế. Chị cảm thấy là những câu hỏi của em đưa ra khá là tinh tế. Những hỏi của em khá là tinh tế. Nó thật sự là nó cũng khai thác nhiều khía cạnh mà ở những cái buổi phỏng vấn khác không có khai thác. Tình cảm, chị cảm thấy là ngày hôm nay là nó đào sâu về những cái khía cạnh tình cảm của chị, cả về tình cảm đôi lứa, tình cảm gia đình, tình cảm bạn bè.
thì cũng không nhiều cái cơ hội để chị nói về cái chuyện đó đâu, nên là chị cảm thấy rất là cảm ơn mọi người vì đã cho chị cơ hội nói về điều đó. Và vẫn cảm ơn Cam vì thật sự là cái buổi hôm nay là Mai cảm thấy rất là cảm động á, kiểu cảm thấy là Cam đã chia sẻ rất là nhiều về bản thân và sẵn sàng chia sẻ rất là nhiều về bản thân. Đôi khi mình sẵn sàng để lộ ra cái mặt yếu đuối trước người khác á, nó là một cái chuyện rất là khó. Và cảm ơn chị Cam đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Không biết là nếu có lời cuối dành cho khán giả thì chị Cam sẽ nói gì nhỉ? Thực sự là chỉ trong cái lúc này thì mong là mọi người sẽ giữ sức khỏe là cái điều quan trọng nhất, và cái thứ hai đó là dành cho các bạn trẻ đang xem cái chương trình này, hy vọng rằng là các bạn sẽ lớn lên một cách hạnh phúc nhất có thể. Hãy buồn ít thôi. Mình biết là nỗi buồn nó rất lãng mạn, nỗi buồn nó là một cái gì đó rất đẹp, nhưng các bạn ơi, đừng chất chồng nỗi buồn của mình, hãy cố gắng tích cực và vui vẻ lên, được lúc nào hay lúc đó, tại vì khi bạn già đi rồi các bạn không có đủ sức để mà vui đâu. Chị Cam có muốn xem một lá để xem cái kế hoạch tiếp theo của mình nó như thế nào không? Được. Mình bóc thử một lá nha. Đây. Ace of Cups. Cái lá này là nói về sự sung túc, chắc là sẽ kiếm được nhiều tiền. Và mình sẽ kiểu mình cảm thấy hạnh phúc á, hạnh phúc đủ đầy, cho nên là chắc là cái kế hoạch sắp tới của Cam á, về những cái chuyện và những cái bài hát mới hay là cái album mới á, không biết nó sẽ như thế nào, nhưng mà Mai tin là kiểu Cam sẽ cảm thấy rất là hài lòng và cảm thấy là hạnh phúc với những cái công sức mà mình đã bỏ ra. Cảm ơn Cam đã đến ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã đến với Gen Z Truyền ngày hôm nay. Các bạn có thể theo dõi Gen Z Truyền trên YouTube, Spotify, Apple Music và đón chờ những thông tin thú vị tại fanpage cũng như Instagram của Vietcetera nhé.